Bộ Quốc phòng Áo nhiều khả năng sẽ đâm đơn kiện hãng hàng không Airbus của châu Âu với tội danh hối lộ liên quan đến thương vụ mua máy bay chiến đấu trị giá 2 tỷ euro của nước này. Theo một nguồn tin từ AFP, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Áo cho biết kết quả điều tra quanh thương vụ mua máy bay chiến đấu của Airbus sẽ sớm được cơ quan chức năng nước này công bố. Rất có thể Bộ Quốc phòng Áo sẽ đâm đơn kiện hãng hàng không đình đám này của châu Âu sau khi kết quả điều tra ngã ngũ. Theo đó, vào năm 2003, Áo đã đặt mua 24 máy bay chiến đấu của Airbus, nhưng cuối cùng giảm xuống còn 15 chiếc. Tổng giá trị thương vụ nói trên vào khoảng 2 tỷ euro. Đây có thể được xem là thương vụ quốc phòng lớn nhất của Áo gặp rắc rối từ trước đến nay. Hiện tại, các công tố viên của Áo đang tiến hành điều tra liệu các quan chức của nước này có nhận hàng triệu euro tiền hối lộ từ Airbus để bảo vệ bản hợp đồng này hay không. Trên thực tế, các cáo buộc đã khiến cơ quan chức năng vào cuộc từ năm 2007, nhưng cho đến nay vẫn chưa có kết luận chính thức nào được đưa ra. Thưa quý vị, trước những lo sợ về lệnh cấm nhập cư của Tổng thống Mỹ Donald Trump, hiện ngày càng có nhiều người tị nạn tại Mỹ tìm cách vượt biên sang Canada không kể giá lạnh. Theo báo cáo của chính phủ Canada, rất nhiều người tị nạn ở Mỹ đã tìm cách vượt biên giới Mỹ-Canada qua hai bang là Dakota của Mỹ và Manitoba của Canada. Trong số đó, nhiều người đã nhờ tới sự trợ giúp của những kẻ chuyên vượt biên để sang Canada. Theo ghi nhận vào cuối tuần qua, nhóm phóng viên từ tờ CBC của Canada đã có mặt tại khu vực biên giới gần Emerson, Manitoba và ghi nhận có một người đàn ông đang vượt biên vào Canada. Người đàn ông này tên là Mohammed và không nói được tiếng Anh tốt. Ông đã bị giữ lại văn phòng của CBC trong khi chờ cơ quan chức năng tới đưa qua văn phòng làm thủ tục. Từ ngày 1 tháng 11 đến ngày 25 tháng 1 đã có rất nhiều người tị nạn tới cơ quan đón người tị nạn của bang Manitoba. Nhiều người cho biết họ đã vượt biên trong giá lạnh bằng cách đi bộ để vào được Canada. Trong năm 2016, có tới 7.000 người tị nạn nộp đơn xin tị nạn vào Canada qua biên giới với Mỹ. Cũng thời gian đó đã có 2.000 người tị nạn vào Canada mà không có giấy phép. Theo đó, trong vòng 9 tháng từ năm 2016 đến tháng 2 2017, có tổng số 430 người tị nạn vượt biên giới Manitoba để vào Canada, nhiều hơn so với con số trong toàn bộ năm 2015. Cơ quan chức năng dự báo con số này có thể sẽ tăng nữa trong thời gian tới.